Một loại vũ khí giá rẻ đến mức khó tin đang làm cả thế giới quân sự mất ngủ. Một tên lửa siêu vượt âm của Trung Quốc có chi phí chỉ bằng 1/40 so với tên lửa SM-6 của Mỹ, nhưng lại đạt vận tốc Mach 7 và tầm công phá hơn 1.300 km. Đáng sợ hơn, nó được chế tạo từ vật liệu dân dụng, thậm chí là xi măng bọt, nhưng được quảng cáo là đủ sức xuyên thủng những hệ thống phòng thủ tinh vi nhất hiện nay. Sự ra đời của EKG-1000 lập tức thổi bùng làn sóng tranh cãi. Đây là bước nhảy vọt thực sự hay chỉ là một màn phô diễn để gây những thông tin toàn cầu? Và điều khiến các cường quốc lo lắng nhất chính là nếu mức giá này là thật thì chỉ cần ngân sách của một quả tên lửa Mỹ, kẻ tấn công có thể phóng cả loạt đạn đủ sức đe dọa tàu sân bay và căn cứ chiến lược. Hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những phân tích vũ khí chấn động như thế này. Trong tuần vừa qua, giới quan sát quốc tế đặc biệt chú ý đến việc công ty hàng không vũ trụ tư nhân Linh Công Tianxing của Trung Quốc bất ngờ giới thiệu một loại tên lửa lướt siêu vượt âm mới mang tên EKG-1000. Đây là vũ khí được tuyên bố có tầm bắn lên tới khoảng 1.300 km, đạt vận tốc cực đại Mach 7 và đã trải qua những cuộc thử nghiệm được cho là mang tính thực chiến trước khi bước vào giai đoạn sản xuất hàng loạt. Điều gây chú ý không chỉ là thông số kỹ thuật mà còn là mức giá được công bố ở mức cực thấp so với những gì thế giới từng biết về vũ khí siêu vượt âm. Theo báo Bưu điện Hoa Nam buổi sáng, tên lửa này được đặt biệt danh là tên lửa bọc xi măng vì nó sử dụng nhiều loại vật liệu dân dụng cho cấu trúc, bao gồm cả xi măng bọt ở phần lớp phủ chịu nhiệt. Những hình ảnh và tài liệu lan truyền rộng rãi trên mạng cho thấy loại vũ khí này không chỉ được thiết kế đơn giản hơn so với nhiều dòng tên lửa hiện đại, mà còn được sản xuất theo quy trình tối ưu chi phí một cách đáng kinh ngạc. Giá thành mỗi quả tên lửa được cho là vào khoảng 700.000 nhân dân tệ, tức gần 99.000 đô la Mỹ. Con số này ngay lập tức khiến giới quân sự quốc tế phải chú ý, bởi nó rẻ hơn hàng chục lần so với những loại tên lửa đánh chặn hiện có của Hoa Kỳ. Để dễ hình dung sự chênh lệch, có thể nhìn vào giá của một số hệ thống phòng thủ nổi tiếng của Mỹ. Một quả tên lửa SM-6 thuộc lực lượng Hải quân Hoa Kỳ có giá khoảng 4,1 triệu đô la Mỹ. Hệ thống phòng thủ tầm cao giai đoạn cuối THAAD có chi phí từ 12 đến 15 triệu đô la Mỹ cho mỗi tên lửa đánh chặn. Tên lửa Patriot PAC-3 có giá từ 3,7 đến hơn 4 triệu đô la Mỹ mỗi quả. So sánh với mức chưa đến 100.000 đô la của EKG-1000, sự chênh lệch lên đến vài chục lần, tạo ra một nghịch lý nguy hiểm. Một hệ thống tấn công giá rẻ có thể tiêu hao hoặc áp đảo những hệ thống phòng thủ cực kỳ đắt đỏ mà các cường quốc vẫn xem là lá chắn chủ lực. Theo các chuyên gia quân sự, sự xuất hiện của EKG-1000 cho thấy Trung Quốc đang tận dụng năng lực sản xuất dân dụng khổng lồ của mình để chế tạo vũ khí hiện đại với chi phí thấp. Lớp phủ chịu nhiệt bằng xi măng bọt, các linh kiện điện tử phổ thông như module camera hay chip định vị bắt đầu vốn quen thuộc trong thị trường thiết bị bay dân dụng. Tất cả được đưa vào một loại vũ khí siêu vượt âm một cách trực tiếp. Nhiều cấu kiện của tên lửa cũng được sản xuất bằng phương pháp đúc khuôn, giúp giảm chi phí và tăng tốc độ sản xuất. Công ty cho biết bu lông tách nổ truyền thống được thay bằng cơ cấu điện, giúp đơn giản hóa cả khâu lắp ráp lẫn bảo trì. Chính việc dùng quy trình và vật liệu dân dụng đã giúp công ty hạ giá thành xuống mức mà ngay cả những chuyên gia giàu kinh nghiệm cũng phải bất ngờ. Điều khiến EKG-1000 được đánh giá là nguy hiểm hơn chính là khả năng nó có thể thay đổi cán cân chiến lược. Nếu loại vũ khí này được đưa ra thị trường quốc phòng quốc tế với đúng mức giá công bố, nó sẽ trở thành vũ khí có sức cạnh tranh khổng lồ. Nhiều quốc gia nhỏ không có điều kiện phát triển tên lửa siêu vượt âm của riêng mình có thể nhanh chóng tiếp cận công nghệ này. Một loại vũ khí có tầm bắn xa, sức công phá mạnh, khả năng xuyên phá tốt và đặc biệt là giá rẻ sẽ luôn thu hút sự quan tâm của những quốc gia đang tìm cách tăng cường năng lực răn đe. Tác động của EKG-1000 nếu được xuất khẩu không chỉ dừng lại ở việc mở rộng năng lực của các quốc gia nhỏ, mà còn có thể đe dọa trực tiếp đến những tàu chiến hiện đại, kể cả tàu sân bay. Ví dụ, nếu một quốc gia như Venezuela sở hữu số lượng đủ lớn loại tên lửa này, họ hoàn toàn có thể tạo ra mối đe dọa thực sự đối với các nhóm tác chiến tàu sân bay của Mỹ khi những tàu này hoạt động trong phạm vi gần bờ biển của họ. Đây là lý do khiến nhiều phân tích nhấn mạnh rằng Washington có thể phải điều chỉnh các tính toán chiến lược, bởi tàu sân bay lớp Ford dù rất mạnh nhưng tầm hoạt động tác chiến hiệu quả chỉ khoảng 1.100 km. Từ đầu năm, lực lượng Houthi ở Yemen cũng nhiều lần tuyên bố tấn công tàu sân bay của Mỹ. Mặc dù hiệu quả thực tế gây tranh cãi, nhưng điều đó cho thấy mô hình chiến tranh bất đối xứng đang ngày càng rõ rệt. Khi các lực lượng phi nhà nước hoặc quốc gia nhỏ có thể dùng vũ khí giá rẻ để buộc đối phương sử dụng các hệ thống phòng thủ trị giá hàng trăm nghìn hoặc hàng triệu đô la, cán cân chi phí sẽ nhanh chóng nghiêng về việc tấn công. Chiến trường Ukraine cũng là một minh chứng rõ ràng. Những thiết bị bay không người lái chỉ vài trăm đô la nhưng lại buộc đối phương phải sử dụng tên lửa phòng không cực kỳ đắt đỏ để đối phó. Ngay cả khi một hệ thống phòng thủ có nhiều tầng được đầu tư kỹ lưỡng, bên tấn công vẫn có thể áp đảo bằng cách phóng loạt vũ khí giá rẻ, xen kẽ với một số loại vũ khí tiên tiến hơn. Một số chuyên gia đưa ra kịch bản kết hợp giữa EKG-1000 và các tên lửa đắt tiền hơn như DF-17 của Trung Quốc để tạo ra áp lực khiến hệ thống phòng thủ đối phương bị quá tải.
Sự quan tâm dành cho Linh Công Tianxing không chỉ đến từ tính năng và giá thành của tên lửa, mà còn từ cách công ty này phát triển mô hình sản xuất. Họ gọi đó là sự kết hợp giữa công nghệ quốc phòng và năng lực công nghiệp của xã hội nói chung. Chủ tịch công ty, ông Wang Yudong, từng chia sẻ rằng họ đang tận dụng thành tựu của chiến lược sản xuất tại Trung Quốc và đứng trên vai những người khổng lồ để tạo ra công nghệ mới. Đội ngũ nghiên cứu của công ty chủ yếu đến từ các tập đoàn hàng không vũ trụ lớn và bản thân ông Wang từng là tổng thiết kế tại Học viện Công nghệ phóng vệ tinh Trung Quốc. Điều này cho thấy công ty không chỉ đơn thuần là một doanh nghiệp tư nhân nhỏ mà có nền tảng kỹ thuật vững chắc. Tuy vậy, các ý kiến hoài nghi vẫn xuất hiện dày đặc trên mạng. Nhiều người thắc mắc về cách mà công ty có thể sản xuất một tên lửa siêu vượt âm với chi phí thấp đến như vậy. Một số câu hỏi tập trung vào chi phí nhiên liệu, vật liệu, động cơ và hệ thống dẫn đường, cho rằng mức giá được công bố khó có thể phản ánh toàn bộ chi phí thực tế. Công ty tuyên bố sẽ sớm công bố một bài viết giải thích cụ thể để làm rõ mọi thắc mắc. Sự xuất hiện của tên lửa IKZ-1000 không chỉ gây chú ý bởi mức giá quá thấp của nó, mà còn bởi nguy cơ tạo ra một sự bất đối xứng nghiêm trọng giữa năng lực tấn công và năng lực phòng thủ trong các cuộc xung đột hiện đại. Khi một loại vũ khí siêu vượt âm có thể đạt tốc độ Mach 7, tầm bắn lên đến 1.300 km nhưng chỉ có giá khoảng 99.000 đô la Mỹ, nó đã thách thức toàn bộ mô hình xây dựng hệ thống phòng thủ đất đỏ mà các cường quốc đã theo đuổi trong nhiều thập niên. Sự chênh lệch chi phí giữa tấn công và phòng thủ vốn đã hiện hữu, nhưng giờ đây trở nên rõ rệt đến mức nguy hiểm. Nếu một quốc gia có thể sở hữu hàng chục hay hàng trăm quả tên lửa giá rẻ như IKZ-1000, họ hoàn toàn có khả năng bão hòa các lá chắn phòng thủ của đối phương chỉ bằng cách phóng loạt liên tiếp, buộc hệ thống phòng thủ phải tiêu hao những tên lửa đánh chặn trị giá hàng triệu đô la cho mỗi lần khai hỏa. Nhận định này không phải là suy đoán vô căn cứ, mà đã được chứng minh một phần trên nhiều chiến trường thực tế. Tại Ukraine, những thiết bị bay không người lái có giá chỉ vài trăm đô la đã nhiều lần khiến đối phương phải sử dụng tên lửa phòng không đắt đỏ để đối phó. Điều này tạo ra sự mất cân bằng chi phí cực lớn giữa hai bên. Một bên chỉ tốn một khoản chi phí nhỏ để gây áp lực liên tục, trong khi bên còn lại buộc phải tiêu hao nguồn lực đắt đỏ để duy trì khả năng phòng thủ. Bài học này đang lặp lại ở nhiều khu vực khác, đặc biệt là tại vùng biển Trung Đông. Lực lượng Houthi tại Yemen nhiều lần tuyên bố tấn công tàu sân bay Mỹ bằng những vũ khí giá rẻ hoặc cải tiến thô sơ, buộc phía Mỹ phải duy trì trạng thái cảnh giác cao độ và triển khai những hệ thống phòng thủ trị giá hàng trăm triệu đô la. Dù hiệu quả thực sự còn gây tranh cãi, điều không thể phủ nhận là chiến tranh bất đối xứng đã trở thành xu thế rõ rệt của thời đại. Trong bối cảnh đó, IKZ-1000 có thể trở thành một công cụ tạo ra áp lực chưa từng thấy đối với những quốc gia sở hữu lực lượng hải quân quy mô lớn. Sự nguy hiểm của loại vũ khí này không chỉ nằm ở tốc độ và tầm bắn của nó, mà còn nằm ở khả năng nó có thể được sản xuất hàng loạt và triển khai dễ dàng từ những bệ phóng đơn giản, thậm chí được ngụy trang như container vận tải thông thường. Đối với các nhóm tác chiến tàu sân bay, vốn phụ thuộc nhiều vào khoảng cách an toàn để duy trì ưu thế, việc đối phương có trong tay một loại tên lửa giá rẻ nhưng có tầm bắn vượt quá 1.000 km đặt ra mối đe dọa cực kỳ nghiêm trọng. Chẳng hạn, nếu một quốc gia như Venezuela sở hữu đủ số lượng IKZ-1000, họ hoàn toàn có thể đe dọa phạm vi hoạt động của tàu sân bay Mỹ khi các nhóm tác chiến này tiến gần khu vực bờ biển của họ. Tàu sân bay Love 4, dù được xem là biểu tượng sức mạnh của Hải quân Hoa Kỳ, chỉ có phạm vi tác chiến hiệu quả khoảng 1.100 km. Điều này khiến nó dễ dàng rơi vào vùng nguy hiểm nếu đối phương triển khai IKZ-1000 ở cự ly thích hợp. Khả năng bão hòa phòng thủ là điều khiến giới chuyên gia quan ngại nhất. Một hệ thống phòng thủ tên lửa, dù hiện đại đến đâu, cũng chỉ có thể đánh chặn số lượng mục tiêu hạn chế trong một khoảng thời gian nhất định. Khi chi phí của mỗi lần đánh chặn lên đến hàng triệu đô la, trong khi chi phí cho một quả tên lửa tấn công chỉ bằng một phần rất nhỏ, cán cân sẽ nghiêng về phía kẻ tấn công. Nếu IKZ-1000 được sử dụng kết hợp với một số loại tên lửa tiên tiến khác, như DF-17 của các tập đoàn quốc phòng nhà nước Trung Quốc, sự áp đảo về số lượng có thể khiến hệ thống phòng thủ nhiều tầng của đối phương bị vượt ngưỡng và mất khả năng phản ứng hiệu quả. Điều này đặc biệt đáng lo ngại trong bối cảnh chiến tranh hiện đại, nơi tốc độ, số lượng và mức độ phân tán của vũ khí tấn công ngày càng tăng. Không chỉ là vấn đề quân sự, sự chênh lệch chi phí giữa tấn công và phòng thủ còn kéo theo những hệ lụy chính trị và chiến lược. Một quốc gia sở hữu vũ khí tấn công giá rẻ nhưng hiệu quả có thể trở nên tự tin hơn trong các hành động răn đe hoặc trong các cuộc khủng hoảng khu vực. Ngược lại, các cường quốc sở hữu hệ thống phòng thủ đất đỏ có thể bị đặt vào thế bị động, buộc phải duy trì mức chi tiêu lớn để bảo vệ lực lượng và lãnh thổ trước nguy cơ từ các loại vũ khí có chi phí thấp nhưng triển khai được trên diện rộng. Một loại tên lửa giá rẻ nhưng có khả năng gây thiệt hại lớn sẽ luôn là yếu tố tạo ra sự thay đổi trong tính toán chiến lược của các quốc gia. Điều khiến tình hình trở nên phức tạp hơn chính là khả năng lan rộng của mô hình sản xuất mà Linh Công Tianxing đang theo đuổi. Việc đưa các vật liệu dân dụng như xi măng bọt, các linh kiện phổ thông và quy trình đúc khuôn vào sản xuất vũ khí siêu vượt âm cho thấy bất kỳ quốc gia nào sở hữu nền công nghiệp dân dụng phát triển cũng có thể sao chép hoặc phát triển theo hướng tương tự. Điều này có thể mở ra một thời kỳ mới, nơi vũ khí siêu vượt âm không còn là công nghệ độc quyền của một vài siêu cường.
Nếu EKG-1000 thực sự được xuất khẩu với mức giá được công bố, nó có thể trở thành lựa chọn hấp dẫn cho các quốc gia nhỏ đang tìm cách nâng cao năng lực phòng thủ hoặc thậm chí tạo ra khả năng răn đe chiến lược. Thế giới có thể đối mặt với một làn sóng phổ biến vũ khí siêu vượt âm giá rẻ, làm thay đổi căn bản khái niệm ưu thế quân sự. Dù tồn tại nhiều ý kiến hoài nghi về hiệu quả thực sự của EKG-1000, sự tranh cãi xung quanh nó không làm giảm mức độ lo ngại của các chuyên gia quân sự. Việc một công ty tư nhân có thể tuyên bố sản xuất hàng loạt một loại vũ khí siêu vượt âm bằng cách sử dụng vật liệu dân dụng đã đủ để tạo ra sức ép lớn đối với các hệ thống phòng thủ truyền thống. Trong bối cảnh đó, ngay cả khi những tuyên bố về tốc độ, tầm bắn hay chi phí bị cường điệu hóa, chỉ riêng khả năng một loại vũ khí như vậy tồn tại cũng đã khiến nhiều quốc gia phải xem xét lại cách họ đầu tư vào phòng thủ và chuẩn bị cho những kịch bản xung đột trong tương lai. Sự chênh lệch giữa tấn công và phòng thủ chưa bao giờ rõ rệt như lúc này, và EKG-1000 đang trở thành tâm điểm của cuộc tranh luận ấy. Khi nói đến EKG-1000, điều khiến thế giới không kém phần chú ý so với bản thân loại tên lửa này chính là mô hình công nghiệp đứng sau nó. Trung Quốc không chỉ giới thiệu một loại vũ khí siêu vượt âm giá rẻ, mà còn phô bày cả một phương thức sản xuất mới, nơi công nghệ quốc phòng được hòa trộn với năng lực công nghiệp dân sự. Đây không phải là mô hình mà các quốc gia phương Tây hay Nga thường áp dụng, nơi các tập đoàn quốc phòng lớn hoạt động trong lĩnh vực tách biệt và sử dụng những chuỗi cung ứng đặc trùng, khép kín, vốn đòi hỏi chi phí đầu tư khổng lồ và thời gian phát triển kéo dài. Thay vào đó, Linh Công Tianxing đang thực hiện điều gần như ngược lại. Họ tận dụng những gì nền công nghiệp dân dụng Trung Quốc đã tích lũy suốt nhiều thập niên để đưa vào quy trình chế tạo vũ khí chiến lược. Theo chia sẻ từ chính lãnh đạo của công ty, họ đang đứng trên vai những người khổng lồ, tức là hưởng lợi từ toàn bộ hệ thống sản xuất quy mô lớn mà Trung Quốc đã phát triển trong kỷ nguyên sản xuất tại Trung Quốc. Điều này bao gồm cả năng lực chế tạo vật liệu xây dựng, sản xuất linh kiện điện tử giá rẻ, các nhà máy đúc khuôn công nghiệp trải dài khắp các tỉnh và chuỗi cung ứng tiêu chuẩn hóa vốn được thiết kế để phục vụ thị trường dân dụng. Khi ghép tất cả lại, Linh Công Tianxing có thể tạo ra một loại vũ khí siêu vượt âm mà nhiều quốc gia khác phải mất hàng tỷ đô la và hàng chục năm nghiên cứu mới có thể tiến tới. Lợi thế lớn nhất của họ nằm ở khả năng sản xuất hàng loạt với tốc độ nhanh, số lượng lớn và chi phí cực thấp. Điều này được thể hiện rõ trong việc lựa chọn vật liệu và quy trình kỹ thuật. Thay vì sử dụng hợp kim siêu chịu nhiệt hay những lớp phủ đặc biệt như các chương trình siêu vượt âm của Mỹ và Nga, EKG-1000 dùng xi măng bọt, một vật liệu vốn được dùng phổ biến trong ngành xây dựng. Đây là lựa chọn táo bạo, thậm chí gây tranh cãi, nhưng nó phản ánh tinh thần đơn giản hóa để hạ giá thành mà công ty theo đuổi. Cấu trúc nội thất của tên lửa cũng được thiết kế sao cho có thể sản xuất hàng loạt bằng các phương pháp công nghiệp phổ thông. Các linh kiện như camera quang học, bộ xử lý hình ảnh hay chip định vị bắt đầu vốn được lắp trong drone dân dụng cũng được đưa vào tên lửa. Kết quả là một loại vũ khí có chi phí sản xuất thấp đến mức khó tin so với những gì quân đội các nước lớn từng công bố. Tuy nhiên, chính sự đơn giản hóa này lại khiến nhiều người nghi ngờ về mức độ hiệu quả thực sự của EKG-1000. Trong cộng đồng quân sự Trung Quốc cũng như quốc tế, hàng loạt câu hỏi đã được đặt ra. Làm sao một loại vũ khí có tốc độ siêu vượt âm, vốn phải chịu ma sát khí động lực học cực lớn, lại có thể dùng lớp phủ từ xi măng bọt mà không bị hỏng? Chi phí nhiên liệu và động cơ của tên lửa nằm ở đâu trong tổng chi phí được công bố? Hệ thống dẫn đường và kiểm soát quỹ đạo có thật sự đáng tin cậy như những gì tài liệu trình chiếu mô tả hay không? Và đặc biệt, liệu giá thành chưa đến 100.000 đô la Mỹ có bao gồm chi phí vận hành hệ thống phóng, bảo trì dài hạn và các cấu phần hỗ trợ hay chỉ là giá cho phần thân tên lửa? Những câu hỏi này chưa có lời giải chính thức và Linh Công Tianxing chỉ trả lời rằng họ sẽ sớm công bố bài viết giải thích cụ thể. Tuy nhiên, sự nghi ngờ không làm giảm đi sức nóng của cuộc tranh luận xoay quanh loại vũ khí này. Một số chuyên gia cho rằng ngay cả khi các thông số không hoàn toàn chính xác, chỉ riêng khả năng một công ty tư nhân có thể tạo ra một loại vũ khí siêu vượt âm giá rẻ cũng đã đủ để thay đổi tư duy của ngành công nghiệp quốc phòng. Việc một doanh nghiệp nhỏ có thể làm điều mà trước đây chỉ những tập đoàn quốc phòng nhà nước mới làm được cho thấy sự thay đổi lớn trong cách vũ khí được nghiên cứu, chế tạo và triển khai. Điều này mở ra viễn cảnh đáng lo ngại về khả năng lan rộng của mô hình này. Nếu Trung Quốc chứng minh được rằng các vật liệu dân dụng như xi măng bọt có thể được dùng trong vũ khí tốc độ cao, thì không loại trừ khả năng các quốc gia khác, đặc biệt là những nước có nền công nghiệp dân dụng lớn nhưng công nghiệp quốc phòng hạn chế, sẽ tìm cách sao chép mô hình. Điều này có thể dẫn đến một cuộc chạy đua mới, nơi các vũ khí chiến lược không còn bị giới hạn bởi chi phí khổng lồ, mà trở nên phổ biến hơn nhiều. Một số phân tích thậm chí còn cảnh báo rằng điều này có thể đẩy thế giới vào một thời kỳ mới, nơi các loại vũ khí tầm xa mang tính răn đe không chỉ nằm trong tay các siêu cường, mà còn có thể xuất hiện ở những quốc gia nhỏ hơn, dễ gây bất ổn khu vực. Bên cạnh đó, việc Linh Công Tianxing tuyên bố đã bước vào sản xuất hàng loạt cho thấy họ đang được hậu thuẫn không nhỏ từ chính phủ.
Phó Thủ tướng Trung Quốc, ông Giang Guoqing đã đích thân đến thăm nhà máy của công ty tại Thành Đô, tỉnh Tứ Xuyên. Sự xuất hiện của một lãnh đạo cấp cao trong lĩnh vực kinh tế và công nghiệp tại cơ sở của một doanh nghiệp tư nhân cho thấy loại vũ khí này được chính quyền quan tâm đặc biệt. Điều này càng củng cố nhận định rằng Trung Quốc đang tìm cách tạo ra một mô hình kết hợp giữa công nghiệp dân sự và công nghiệp quân sự có khả năng cạnh tranh trực tiếp trên thị trường quốc phòng quốc tế. Đội ngũ nghiên cứu và phát triển của Linh Công Tianxing cũng không phải là những kỹ sư mới vào nghề. Họ chủ yếu xuất thân từ các tập đoàn hàng không vũ trụ nhà nước, từng tham gia các chương trình công nghệ cao và mang theo kiến thức chuyên sâu về thiết kế, khí động học và sản xuất hàng loạt. Bản thân chủ tịch công ty, ông Wang Yudong, từng giữ vị trí tổng thiết kế và phó tổng công trình sư tại Học viện Công nghệ phóng vệ tinh Trung Quốc. Điều này cho thấy nền tảng kỹ thuật của công ty không hề yếu và họ có đủ khả năng tạo ra một sản phẩm hướng đến thị trường quốc phòng, không chỉ đơn thuần là một mẫu trình diễn. Mặc dù vậy, mức độ hiệu quả thực sự của EKG-1000 vẫn cần thời gian để kiểm chứng. Các tuyên bố về tốc độ, tầm bắn và giá thành đều chưa được xác nhận độc lập và không loại trừ khả năng một số chi tiết đã được phóng đại để phục vụ mục đích tuyên truyền hoặc thu hút đầu tư. Tuy nhiên, bất kể các thông số thực tế ra sao, tác động của EKG-1000 đối với tư duy phát triển vũ khí chiến lược đã trở nên rõ ràng. Nó cho thấy rằng ngay cả trong lĩnh vực vốn được xem là đỉnh cao của khoa học quân sự, cũng có thể tồn tại những phương pháp tiếp cận khác biệt, rẻ hơn, nhanh hơn và có khả năng tạo ra ảnh hưởng lớn hơn. Điều này khiến các cường quốc phải nhìn lại mô hình công nghiệp quốc phòng của mình và chuẩn bị cho một tương lai nơi những loại vũ khí tương tự có thể xuất hiện ngày càng nhiều. Sự xuất hiện của tên lửa EKG-1000 không chỉ là câu chuyện về một loại vũ khí mới, mà còn là lời cảnh báo rõ ràng về một thời đại quân sự hoàn toàn khác đang đến gần. Khi một loại tên lửa siêu vượt âm có thể đạt tốc độ Mach 7, tầm bắn hơn 1.300 km nhưng lại có giá chỉ bằng một phần nhỏ so với chi phí của những hệ thống phòng thủ tên lửa hàng đầu thế giới, trật tự chiến lược vốn được duy trì trong nhiều thập niên bắt đầu bị thách thức. Những gì từng được xem là ưu thế tuyệt đối của các siêu cường giờ đây có thể bị thu hẹp lại nếu các quốc gia nhỏ hoặc những lực lượng có nguồn lực hạn chế có thể tiếp cận các loại vũ khí tốc độ cao với chi phí thấp chưa từng có. EKG-1000 không chỉ khiến các nhà phân tích đặt câu hỏi về khả năng đánh chặn trong chiến tranh hiện đại, mà còn buộc thế giới phải xem xét lại toàn bộ cách thức phân bổ nguồn lực quốc phòng. Nếu một quốc gia có thể sử dụng ngân sách tương đương một quả tên lửa đánh chặn để mua hàng chục vũ khí tấn công siêu vượt âm, cán cân chi phí sẽ nghiêng mạnh về phía bên tấn công. Mô hình chiến tranh vốn dựa vào các hệ thống phòng thủ nhiều tầng có thể bị khai thác bởi sự áp đảo về số lượng và tốc độ của những loại tên lửa giá rẻ được sản xuất hàng loạt. Ngay cả các lực lượng hải quân mạnh nhất với tàu sân bay và tàu khu trục hiện đại cũng có thể rơi vào thế bị động nếu phải đối mặt với những đợt tấn công liên tiếp từ các loại vũ khí như EKG-1000. Không chỉ thế, phương thức sản xuất của Linh Công Tianxing cũng cho thấy một xu hướng mới đầy đáng ngại. Việc sử dụng vật liệu dân dụng, linh kiện phổ thông và quy trình công nghiệp hóa quy mô lớn để tạo ra vũ khí chiến lược cho thấy ranh giới giữa công nghiệp quốc phòng và công nghiệp dân sự đang trở nên mờ dần. Khi các quốc gia khác nhận ra điều này có thể thực hiện được, nguy cơ lan rộng của các loại vũ khí siêu vượt âm giá rẻ sẽ tăng nhanh, tạo ra môi trường an ninh thiếu ổn định và khó kiểm soát hơn bao giờ hết. Ngay cả khi một số thông số của EKG-1000 chưa được xác minh, chỉ riêng việc mô hình này tồn tại cũng đã đủ để khiến thế giới phải thay đổi cách nhìn nhận về khả năng phổ biến vũ khí chiến lược trong tương lai. Trong bối cảnh đó, việc hiểu rõ bản chất của những loại vũ khí như EKG-1000, phân tích tác động của chúng và dự đoán những thay đổi trong cán cân quyền lực quân sự là điều vô cùng quan trọng. Đây không chỉ là câu chuyện về Trung Quốc hay về một công ty tư nhân, mà là dấu hiệu cho thấy chiến tranh trong tương lai có thể sẽ được quyết định bởi tốc độ sản xuất và chi phí của các loại vũ khí tầm xa, thay vì số lượng nhỏ những hệ thống siêu đắt đỏ. Càng nhiều quốc gia có thể tiếp cận những công nghệ như thế này, nguy cơ bùng nổ bất ổn chiến lược càng lớn. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những phân tích sâu sắc về các loại vũ khí mới, các xu hướng quân sự đang thay đổi thế giới và những góc nhìn chiến lược ít được nhắc đến, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Đây sẽ là nơi chúng ta cùng bóc tách những bí ẩn, giải mã những công nghệ quân sự và nhìn thấy rõ hơn những gì đang diễn ra phía sau các cuộc chạy đua vũ trang toàn cầu.